Xin chào các bạn thính giả. Nếu như ta không chịu bước đi thì vẫn sẽ có thứ tác động khiến ta phải xê dịch. Thế nên nếu có những điều bất ngờ xảy đến với ta, đừng ngạc nhiên hay hoảng hốt quá lâu, mà hãy tìm cách để giải quyết chúng. Một tảng đá lớn có hình thù giống hệt chú cá voi dưới đáy đại dương vẫn sẽ yên vị trên đỉnh núi cao ngất kia nếu vào khoảnh khắc ấy chim nhỏ với đôi cánh đã băng qua bao biển đất lạ không xuất hiện. Chim nhỏ đã kể cho đá cá voi những câu chuyện về biển, nơi mà đá cá voi nghĩ nó thực sự thuộc về. Và như một định mệnh, hòn đá bắt đầu nứt ra, lăn xuống núi và bắt đầu hành trình trở về nhà của nó. Cá voi đỉnh núi nghe chỉ như một câu chuyện đọc đêm khuya cho trẻ em trước khi đi ngủ, nhưng thực chất lại bao hàm nhiều thông điệp về cuộc sống sâu sắc mà chính người lớn cũng nên học hỏi. Vậy nên hãy đồng hành cùng đá cá voi trong hành trình trở lại biển xanh để xem ta nhận lại được điều gì nhé. Cậu từ đâu đến thế? Chẳng rõ sự thể ra sao mà tôi lại lăn từ tích trên đỉnh núi xuống đây. Ý cậu là trên đỉnh núi có đá cá voi đấy ư? Phải, hóa ra cậu cũng biết đến đá cá voi. Có tảng đá ngốc nghếch nào lại không biết đến đá cá voi kia chứ? Cứ mỗi lần mưa to, hòn đá nhỏ nào từ trên đỉnh núi lăn xuống cũng kể chuyện đá cá voi đến mòn cả miệng. Với các đá ở đây, đá cá voi chẳng khác nào một truyền thuyết. Nếu tôi nói mình chính là đá cá voi thì cậu có tin không? Cái gì cơ? Ý tôi là tôi đã bị vỡ ra làm đôi rồi lăn xuống đây. Cậu đang nói cái gì vậy hả? Cậu to đến mấy thì cũng nên nói dối cho dễ nghe chứ. Tôi nói thật đấy mà. Chà, cậu mà là đá cá voi thì tôi đây đã là đá trời từ thở khai thiên lập địa rồi. Câu nói ấy khiến đá cá voi càng thêm chạnh lòng. Từng là huyền thoại lẫy lừng của tất cả các đá, thế mà giờ nó chỉ còn là tảng đá vỡ, xấu xí, thê thảm. Tuy đá cá voi vẫn to hơn nhiều đá khác, nhưng nếu so với vóc dáng cá voi ban đầu thì nó chẳng khác gì một tảng đá tầm thường. Từ giờ nó không thể tự nhận mình là đá cá voi được nữa, dù một nửa thân mình vẫn còn lưu lại trên đỉnh núi. Nhưng vận hợp quay của đá cá voi khi xưa đã tan biến rồi. Đá cá voi giờ chỉ là tảng đá trong truyền thuyết. Nó đã muốn xuống biển với hình dáng cá voi ấy biết bao. Ở sườn núi này, đá cá voi chẳng nhìn thấy cả đỉnh núi lẫn biển khơi. Giờ cậu nói thử xem, hồi ở trên núi tên của cậu là gì? Tảng đá nằm bên dưới lại hỏi. Hồi đó tôi là tảng đá không tên, đá cá voi thiểu não trả lời. Đá như cậu mà lại không có tên nữa. Tôi chỉ là tảng đá nứt không ai nói hoài thôi. Từ giờ có ai hỏi tên, đá cũng không thể tự tin trả lời nữa rồi. Vậy từ giờ trở đi tên cậu sẽ là đá phẳng. Đá phẳng ư? Bên cậu bằng phẳng như vậy thì là đá phẳng chứ sao? Chỗ phẳng lì đó chính là nơi tia sắt kinh hoàng đánh trúng sẽ toạc đá cá voi làm đôi. Khi đá còn chìm trong ký ức đau thương đêm mưa bão, bọc chú chim nhỏ bay lên dãy núi, vỗ cánh, tựa như nhảy múa, sượt qua mặt đá phẳng. Dù thế, trong suốt khoảng thời gian ngầm ở sườn núi, đá phẳng cũng nổi tiếng hơn nhiều tảng đá khác. Những ngày mưa, ở cái ngách tựa hang động nhỏ dưới mình nó, nào là hổ đến tránh mưa, nào là gấu gom lá xây ổ, rồi tới ngủ qua mùa đông. Vào ngày tuyết rơi nhiều còn có hươu nước và thỏ cùng nhau tới tránh tuyết. Mùa thu cả gia đình sắp, mỗi chú ôm một hạt dẻ tới dã ngoại trên đá phẳng. Không gian ấm cúng ở đây là do cả tôi và cậu cùng tạo ra. Tất cả đều lấy mình cậu làm mái che, dựa vào thân tôi mà ngủ. Ấy thế nhưng ai cũng chỉ thích cậu thôi. Đến cả tảng đá nằm dưới cũng buông lời ghen tị với đá phẳng. Dù có mơ ước được xuống biển làm cá voi thì cũng chẳng thể nào quay trở lại cái thời từng là đá cá voi được nữa. Thế nhưng đá phẳng chưa từng quên khi mình còn là đá cá voi. Giấc mơ ngày ấy vẫn còn nguyên vẹn,
nó vẫn muốn vươn tới một thế giới khác. Năm tháng trôi qua, trên mặt đá phẳng đã bao lần in bóng chim biển thao luyện. Những cánh vỡ sắc nhọn do lăn từ trên đỉnh núi xuống đã được bào mòn bởi bàn tay của thời gian. Rêu phong như tấm áo thời gian thật tự nhiên ôm lấy mình đá phẳng. Thế nhưng chẳng hề đổi thay, đá phẳng vẫn mơ giấc mơ ra biển lớn, nơi có cá voi bơi, có rong biển đung đưa như nhảy múa theo làn sóng tựa cơn gió. Ước mơ của đá cá voi, ước mơ được làm cá voi, dù chỉ là giấc mơ thôi, đó cũng sẽ không từ bỏ. Thế rồi một ngày nọ, oang, một chuỗi âm thanh làm rung chuyển cả ngọn núi, sấm sét như dội ra từ lòng đất chứ không phải từ trên trời. Núi chừng như sắp lở, giữa đất đá đang đổ xuống một tảng đá tròn như quả bóng, rắn như cây búa, lăn từ trên đỉnh núi rơi xuống, đâm thẳng vào mình đá phẳng. À, không thể nào! Đá phẳng lại một lần nữa vỡ tan thành nhiều mảnh, bị cuốn theo dòng đất lở, xối xả không ngừng nghỉ, lăn mãi xuống tận dưới thung lũng. Rửa mặt bằng nước lạnh và định thần rồi đã mới thấy, ngước lên là núi cao cây cối xanh rì, nhìn xuống là ngọn nguồn sông chảy nước trong veo. Nơi đây cũng có thật nhiều đá, đá nào cũng giống đá nào, tất thảy đều nhỏ hơn đá trên sườn núi. Sau khi đã ba chỗ này vỡ chỗ kia, xuống đến đây, đá cá voi cũng chẳng khác chúng là bao. Những đá ở đó đã lâu, khắp mình rêu phủ, đá nào đá nấy đều tròn trịa, chỉ mình đá cá voi giờ bị xô xuống đây vỡ tan tành, là trưng cảnh sắc. Khi ở trên sườn núi, đá cá voi vẫn là đá lớn nhất, nhưng giữa những tảng đá nhỏ dưới này, đá chẳng bằng một nửa chúng. Bây giờ mình cũng chẳng còn là đá phẳng nữa rồi. Giờ có nói mình là đá phẳng thì có lẽ giống như hồi ở trên sườn núi, chẳng đá nào chịu tin đâu. Tự nhận mình rằng là đá cá voi lại càng khó tin hơn nữa. Còn từ đâu đến mà mình lại sắc nhọn thế? Tảng đá cùng chôn chân ở đó với đá cá voi cất tiếng hỏi. Tôi từ trên sườn núi xuống. Ngày xưa tôi cũng từ trên đó xuống đấy. Ngày xưa nữa thì tôi cũng ở tầm trên đỉnh núi kia kìa. Vậy hồi ở trên đó cậu có thấy đá cá voi không? Đá cá voi mà giờ là đá nhọn, hỏi. Tôi ở vòng đấy nhưng cũng mới chỉ nghe nói thôi, chứ chưa từng tận mắt nhìn thấy bao giờ, đá tròn đáp. Hồi xưa tôi từng là đầu của một tảng đá mình rết dài thật dài, được hợp thành bởi rất nhiều hòn đá nhỏ. Vậy không phải cậu sẽ nhìn rất rõ ư? Đầu thì còn có mắt nữa mà. Khi đó mình tôi nằm ở cái tư thế ngoái ra sau không được, nhìn lên trên cũng chẳng xong, là tư thế trườn xuống phía dưới đó. À ra thế, thế nên tôi đã rơi xuống đây mà chẳng một lần được nhìn thấy đá cá voi. Niềm tự hào của tất cả các đá chỉ nghe kể lại như câu chuyện trong truyền thuyết thôi. Mưa lớn cùng lở đất đã đẩy chúng ta xuống dưới này. Cả đá cá voi tít trên đỉnh núi cũng bị xẻ làm đôi lăn xuống dưới rồi. Đá nhọn che giấu thân phận của mình mà nói. Đúng thế, một khối mà bị vỡ tan tành thành nhiều mảnh. Đá tròn cho hay, đá cá voi trong truyền thuyết cũng đã lăn xuống dưới, vỡ ra thành nhiều mảnh, rải rác khắp. Nếu hỏi các đá ở đây, chắc phải đến khóa nữa sẽ tự nhận mình là đá cá voi mất. Đá tròn lại hỏi, sao họ lại là nhận như thế chứ? Dù thân mình có vỡ tan thành, thì cái tên đá cá voi vẫn là tấm huân chương với tất cả các đá. Bởi vậy, đá nào cũng muốn gắn lên ngực mình cái huân chương hảo đó ấy mà. Làm vậy vinh quang lắm sao? Nói dối như thế, hẳn tự mình cũng thấy xấu hổ thôi. Nhưng bề ngoài thì vẫn cứ giả bộ hên hoang lắm đó. Thật ra không thể hiểu được sao họ lại phải như thế chứ. Nhìn tảng đá phía trước kìa, nó đã ở đây suốt từ trước khi đá cá voi vỡ ra rải rác tứ phương. Thế mà giờ cứ tự nhận mình là trái tim của đá cá voi ngày ấy. Thế các đá khác có tin lời nó không? Tuy không tin,
nhưng đâu chỉ mình nó, đặng đã nào chẳng tự nhận thế, bởi ai cũng biết hết mà, mặc kệ người khác tin hay không, quan trọng là biết thể hiện cho đúng bản chất đã cá voi hơn hết thảy. Thế nên ở đây có cả đá từng là mắt, có cả đá từng là trái tim, cả đá từng là ngực, là đầu của đá cá voi nữa cơ. Chỉ thiếu đá từng là đuôi của đá cá voi thôi. À, tại vì đuôi vẫn còn nằm trên kia phải không? Không, dù đuôi không còn ở trên đỉnh núi thì cũng chẳng có đá nào tự nhận mình là đuôi cả. Nghe những lời ấy, đá nhọn lại càng không thể nói rằng mình mới chính từng là đá cá voi.